Chiếc lồng vũ này đẹp quá, mình sẽ khoe với các bạn và nói rằng mình đã bắt được một chú chim hiếm. Nhìn xem, mình đã bắt được một chú chim hiếm và lấy chiếc lồng vũ này. Thật không? Cậu giỏi quá. Chắc là khó lắm nhỉ. Ước gì mình cũng nhặt được chiếc lông xinh xắn như thế. Sắc nâu, đây chỉ là lông vũ bình thường thôi. Cậu không cần phải nói dối để làm gì cả. Chúng mình vẫn quý cậu mà. Mình xin lỗi, mình không nên nói dối. Từ giờ mình sẽ luôn trung thực. Các bạn đừng giận mình nhé. Không sao, chúng ta mãi là bạn mà. Cậu biết lỗi là tốt rồi.